vơi xinh xinh, cá vàng bơi trong bể nước ngoi lên lặn xuống, cá vàng mất tung tăng. Hai vơi xinh xinh, sao mà bơi nhanh thế? Cá vàng thấy bọ gậy nên đuổi theo rất nhanh. Cá vàng bắt bọ gậy cho nước thêm sạch trong. Hai vơi xinh xinh, cá vàng bơi trong bể nước ngoi lên lặn xuống, cá vàng mất tung tăng. Hai vơi xinh xinh, sao mà bơi nhanh thế? Cá vàng thấy bọ gậy nên đuổi theo rất nhanh. Cá vàng bắt bọ gậy cho nước thêm sạch trong. Các bạn có thích món đồ chơi xe múc khổng lồ này không? Ai bấm like video và đăng ký kênh nhanh nhất sẽ có cơ hội nhận món đồ chơi siêu ngầu này nha. Nhanh tay nào các bạn!